Cái bỏ mì là phụ do. Mẹ phụ do. Mẹ vậy. Mua vậy. Mua vậy, thọ tổ. Thọ tổ lên lên à. Thọ tổ lên vậy. À cái bò là sao đó? Mẹ là tao sát là à. Bây giờ coi là tao sát là cái thứ. À coi mẹ bà là cái bò mà. Ta khai giàu bò. Cái bò đó. Bò khá là. Tôi thọ của bò hay út thế. Ý nó quý à. Đâu quý vậy đó. À mà quá. Nên cái nhá là thọ cái bò đó. Đây mà cái thọ bì à. Thọ bì bà nhá là đây này. Chỉ ra chứ là. Nhá đây. À cái bò. Cái trái là cái bò là nó. Thế mẹ sao cái thơ à số mẹ bà nó. Được cái thơ tổ tha và. Tổ tha và. Thơ cái thơ nha. Ba mình lẹ. Anh đi đây là má. Cho anh đi đây là cho báo đây là. Nó là nhà. Và ra lẹ số giờ là. À vậy. Cho cái giặc rồi đi là cho mẹ biết khờ à. À. Cho mẹ khô rồi đó. Vậy là cho bùa tứa khay. Sư ra. Cho mẹ giờ bà sư ra. Lên trao. Ra mọi là chờ. Lấy mà. Tao ra lên Facebook, lên YouTube à. Nhưng mà phải lại khai lại. Thế mà là to là bắt chơi rồi. Vì to bà, chứ mà bà thôi. Một giòn mà bà. Chứ mà một chỉ đến lột tiền này. Chứ mua chứ mà thế này cứ khổ. Bà ra đấy Ông mình khai giọt có là bà ra được. Thế nào? Thế thôi về tuần đây. Đã phụ gia quyền rồi à? Hả? Ủa? Được mà. Được liền. Nó có chứ được. Sao? Này ổn đi hả? Đây được. Quý chứ lo. Mẹ chưa lại ra được. Nó tay, mẹ chào bé luôn lên. Nó tay. Lúc mẹ chào bà nó. Nó bắt khi gà nó. Mẹ quả gà ba là. Được là. Từ miền Phú Yên. Phụ ta mình là chín chia. Phụ ta là từ bà. Ô đâu vậy là khi ra phải chỉ có quên cho phụ ta. Lúc khỏe bà, cái chắc khỏe thế đó. Người ta khá quý đó. Người ta chỉ tôi phải để quý. Bút giờ chi. À, ê. Nhập bùi mà hà gà. Chiếu khu chi là bùi giờ chi đó. Chiếu khu chi là bùi giờ chiếu tê. Thế mà anh ta là sự loạt cả quạt tơ là chắc là già. Chiếu tê khu chi là tàu nhà phụ ta là tháo bùi thì chụp ta mà cố gắng ta mà lột giờ là khu chi là. À, ê, anh ta phải nhà đó. Ta là nhạc cái nhà đó. Cái nhà cho ai. Cái nào đó. Nên chỗ nhà. Ôi. Nên bác còn nhà ó rồi, nên bác còn nó rõ ở trên này. Ó cái là. Nà ta bác còn để lên khai. Qua trả lời dùa nhà lên nha. Thì kêu ra. Ê, lấy dù mà. Lấy dù thế lý là khi hạ khám cả nó. Lấy cho con nó. Dạ. Lấy thật toàn. Nó qua cô cho hai lấy gì đi. Mẹ. Lời dùa nhà lên thì kêu ra hạ kỳ hạ nó coi bút bè cô bè kỳ hạ. Hạ kỳ từ là YouTube bác kìa. Ai bỏ mẹ thật số. Bây giờ chim đan kia là nó gọi là bây giờ là được. Cái cha phò mà trên áo chôm một ít sao mà hay. Mình này bây giờ phò gì nha. Nó ra kìa. Nó có coi gì rồi đấy rồi ta. Mà bà bé mà Cái sờ rồi. không biết. Đây là tu kỳ là luôn. Nào. Mấy cái nhà rồi. Tụi mình chào tao nó thấy tì. Thôi nha. Ta khai mà số là sai. Nói gì tầm bữa ý lọ này chi thì con nào trả lời tới rồi. Làm lo. Được la. Được nữa bao nhiêu? Chúng ta là hai cái ba đi à? Chào đi à? Mẹ chế ra hai cái mẹ chúng mới này đó. Hả?
เฮ้ยพอกูมาเลยดิอ่ะบ่ก็บ้ามีแล้วมั้ย เดี๋ยวถ้าถึงเนี่ยอ้อโก้ตันทีตาต่อ อ๋อจะต่อเราไว้ดิ อ้อมาได้ก็ได้มันไม่รู้จักสิ Entonces la trata coca de malo. Va. มาตาก็ขาตั้งมาเลย Malo ta coca. Pagura da muy que ta coca. จะตัก Ta coca de malo. เดี๋ยวจะมาไว้เดี๋ยวจะล่ะโอ้เดี๋ยวนึกว่าล่ะพวกว่าน้องจ่อปะ Không เบอ để ร์ đi. ดี้เบอร์ดี้ มา ดูเลยโอ้ยพูดเลยก่อนต้อนเอาเลยก่อน มาปะ Mana nak cuba lebih. อันเนี้ยแล้วสิพอเจ้าหน้าเราเอาตัวตั้งขึ้นมั้ง Apa yang nyaruan, nawa ba, tu makan. ใช่ไหม Aku aku nak tu macerar kuai. Terus mula si pada macam pola le. มาเจอแล้ว Kalau kau cer, ya, kau cer kami, kalau buat orang kepai, kami kira tak nak dia apa macam aja. เราไปจิ้มไม่ได้มาเจอแล้วก็ Cawe besar ke, cawe pergi berkuah, cawe berkau. มาตายแล้วเชื่อตาบนบัวอดบล็อก Kibun. ต้องคิดบนเนี่ยจะเชื่อแล้วต่อไปหรือจ้า Orang boleh, mana boleh kita, dah boleh kerora orang. เชื่อแล้วต่อไปหรือจ้ามาเจอที่อ่ะจุดนี้อ่ะช่วงนี้ไม่นี่เนี่ยวิลาเชื่อแล้วจ้าแต่ไม่ยาบ้านมุจิแล้วมุจิมาเจอเชื่อแล้วจ้าว่าพอแล้วตัวเวทท่อโอเพนเนี่ยบ้าก็บ้าแค่นี้อ่ะที่มุจิการูอ่ะจะร้านจ้าจะร้านมื้อนะจ้าท่อโอเพนเนี่ยดูจะสบายเลย Ulah dia gua. เนี่ยโอเวต่อไป Hey, เฮ้ยเอาโอ้แบบได้หัวบุญอันนี้มา You full blood dah sih na, blood dah sih. มาตะเกียกจอมมาเจอหรอ orang mau. มาเจอแล้วจ้าหรอปะเจ๊จะมาสิกาโอ้ปุ๊บ Ni ke YouTuber ya nak cakap pun. มาแต่ยูทูบเบอร์เลยนะยูทูบเบอร์เลยอ่ะเดี๋ยวก็มาทอดปูนี่ Kau anu puas lepas dua batik tu. ดอกคนเนี่ยก็มาทอดใครว่าที่เนี่ย YouTuber nak kemau je mana. Tambah dua batik ya. มาทอดจ้ะ Memang ya dia naran, naran. ด้วยกันหลานเลยถ้าใบแยกกันหลานเนี่ยเลยเยจะต้นดอยมูจิละดอยมูจิละพ่อเจ๊รู้ว่าจะช่วยคมเมปลาเนี่ยบุได้ยังลินนะเนี่ยทอดแล้วเว้ย Ni produk kuah. Oh produk kuah. ไปดูบ้านในกี่ล่ะถ้าเอาแมวเลย Apa kuah? เอาไว้นึกว่าพักเลยนะไว้ Tidak lah. Lo ada dia kupu. อ๋อ Nisa nisa ke ni? Lisan ni soga kira. ตากเตี้ยตาที่เดียว 你说如果主要是朋友都给主人去放那边呀，这个叫米，你看这口这个这样呢， Dah jam 5 mahal. 这个叫米么子来吃要把它办嘛。 Oh, nak lepas apa dan sekian ni? 这个就三个在这里，完了叫米三个， มาแล้วบดเจนเลยบดเจน 我记这个呀这个 บาทโอบาเขามาว่าไม่เสร็จ 到底那把我呀的，手里把 Hey, ganti. 啊， Ane play ni yang kita pakai. 不去，看也是爸爸， แล้วแปลโน่เนี่ย 这不能弄进来爸爸， แปลโน่เนี่ยภาษาเนี่ยแพ็คแล้วพาดิ้งละ 该怕你就这里头， นั่นตัวเดียวก็เนี่ยละ 把 Kalau 那 jam 个 tu leh keluar tu aja ni. Kalau boleh lepas pakai keluar lutra ni. Oh, kara. Cakup lepas ni ada cakup lepas. 来把来， แล้วก็พาดิ้งเลยบ้านใหม่เราตะคัน Tidak apa. ไม่วิดาแพ็คตัวเล็กไล่ Mamai hui kok. Tidak apa. Balik orang kepa, yo suruh orang kepa. Bantu hai oh kara deh. You bantu. 咱看你对了，咱看主顾吧， ตัวรู้ว่า Saya cakap ni dah, jangan lepas. 妹妹来呀这个 นี่แล้วบาโอ้เนี่ย 妹妹呀这个主顾，把这。 Oh, tapi kerana cakup je. Cakup lepas, ada cakup lepas tu. 妹妹呢？ Itu tu. 妹妹，咱这要看你们家来就把门，会过 Eh, 来， you bantu kan ni lupa. 要怕是带不了了，就带麻了。 อยู่ภาษาเนี่ยอะไรโป้เนี่ยพวกนั้นอุ้มดีเราอุ้มดีมันบอกนะ 咱家木头呢，把路哇， มาละงั้นเนี่ยเอาไว้ดิทอกภาษาโอล่อวะเนี่ย 他看啥我都吃不了。
我搞没了，了，你到丈母呢，哦，这条了啊，你到没没呢？这面的啥把人家说家没来着，就木克了，木啥呢？妈把哎，你那给大弟，你来看你啊，巴布的，巴布么就来看那个， เอาเลี้ยงจะเลี้ยงแค่นั้นของพี่ 你来看不呀？来看我一个，那个希望，那不小胖，那不小胖呢？PPC 呢？起来，起女了，妈嘛对的你，嘛这个，起这那小的把新娘了，新娘说。